Ngày thứ tư sau cái chết của nam diễn viên Vu Mông Lung. Khi dư luận tưởng rằng đây chỉ là một vụ tự tử khép lại chóng vánh, thì 3 phát súng bất ngờ nổ ra trên mạng xã hội. Những phát súng không bắn vào người, mà bắn vào sự thật bị che lấp. Ai đã nổ súng? Vì sao tiếng súng ấy lập tức bị bịt lại? Và điều gì thực sự đã xảy ra trong những giờ phút cuối cùng của Vu Mông Lung? Chúng tôi sẽ cùng bạn đi ngược lại từng chi tiết, từng mảnh ghép để tìm câu trả lời. Ngôi sao bạc mệnh. Vu Mông Lung, ngôi sao được khán giả biết đến rộng rãi với vai Bạch Chân Thượng Thần trong bộ phim đình đám tam sinh tam thế thập lý đào hoa. Anh đã rời bỏ chúng ta vào rạng sáng ngày 11 tháng 9 năm 2025 ở tuổi 37. Anh sinh năm 1988 tại Tân Cương, lớn lên trong vòng tay một người mẹ đơn thân. Cha mất sớm, mẹ là điểm tựa duy nhất, cũng là nguồn cảm hứng để anh theo đuổi nghệ thuật. Vu Mông Lung từng nói, mẹ tôi đã chịu quá nhiều đau khổ, tôi phải đảm bảo rằng bà được hưởng hạnh phúc. Anh còn có 2 chú chó trung thành gắn bó suốt 6 năm, gần như đi đâu cũng mang theo. Trong mắt bạn bè, anh là người nhẹ nhàng, khiêm tốn, tránh xa thị phi. Đêm cuối cùng. Tối ngày 10 tháng 9, Vu Mông Lung tham gia một buổi tụ tập nhỏ cùng khoảng 5-6 người bạn. Anh ở lại qua đêm tại căn hộ của họ, chứ không phải nhà riêng. Khoảng 9 giờ tối, anh vẫn online trò chuyện bình thường, không để lộ bất kỳ dấu hiệu tuyệt vọng nào. Sáng hôm sau, khoảng 6 giờ, một người dân trong khu dắt chó đi dạo bất ngờ phát hiện thi thể của anh nằm dưới đất, bên cạnh một vũng máu. Nhân chứng kể lại, con chó ngửi thấy mùi máu trước, rồi dẫn chủ tới. Miệng anh chảy máu. Một người đàn ông mặc đồ trắng, tự xưng là bạn của Vu Mông Lung, chạy xuống, dùng áo che mặt anh, nhưng không lập tức gọi cảnh sát. Chính đội trưởng bảo vệ của khu mới là người báo công an. Hiện trường đầy nghi vấn. Thông tin ban đầu cho biết anh rơi từ tầng 5 của căn hộ, nhưng có quá nhiều chi tiết khiến dư luận không thể tin rằng đây chỉ là một vụ tự tử hay tai nạn. Cửa phòng khóa từ bên trong. Cửa sổ mở, lưới an toàn kim loại bị tháo gỡ. Người dân trong khu nói, loại lưới này rất chắc, khó có thể phá bằng tay không. Trên khung cửa sổ có nhiều vết cào xước. Vu Mông Lung cao 1m83, khó có thể chui qua ô cửa hẹp một cách tự nhiên. Trong túi quần anh có 2 chiếc đồng hồ Rolex của bạn bè. Tại sao một người muốn tự tử lại cầm theo đồ vật giá trị của người khác? Anh vốn sợ độ cao và anh từng công khai chia sẻ điều này. Ngày hôm sau, anh còn lịch quay trên CCTV, hoàn toàn không có dấu hiệu bỏ dở sự nghiệp. Và quan trọng nhất, Vu Mông Lung là con một, sống với mẹ. Anh chưa từng để lộ một ý định hay lời nói nào về việc từ bỏ mạng sống. Khoảng 10 giờ sáng 11 tháng 9, tin đồn anh qua đời lan truyền trên mạng. Nhưng phải đến 6 giờ tối, studio mới chính thức xác nhận anh đã ra đi, đồng thời dẫn lại kết luận từ cảnh sát, loại trừ yếu tố hình sự. Chỉ 12 giờ sau khi phát hiện thi thể, cảnh sát khép lại vụ án, loại bỏ khả năng án mạng. Điều này đã làm dấy lên làn sóng phẫn nộ và nghi ngờ. Nỗi đau của người ở lại. Mẹ anh đang ở Ô Lỗ Mộc Tề, thủ phủ Tân Cương, quê hương của Vu Mông Lung. Khi nghe tin con trai tử vong, bà đã ngất xỉu và nhập viện cấp cứu. Người phụ nữ ấy từng là chỗ dựa và nguồn động viên lớn nhất, nay phải đối mặt với nỗi đau mất đi đứa con trai duy nhất. Tất cả những lời hứa của Vu Mông Lung, đưa mẹ đi du lịch, mang lại hạnh phúc, giờ hóa thành những vết thương không bao giờ lành. 3 phát súng ngày thứ tư. Khi mọi thứ tưởng như đã lắng xuống, thì ngày thứ tư sau cái chết, 3 tiếng súng bất ngờ vang lên trên mạng xã hội. Không phải súng thật, mà là những phát súng công khai đòi minh bạch. Phát súng thứ nhất, Trần Hiểu Đông. Nam ca sĩ kiêm diễn viên Hồng Kông, người từng hợp tác với Vu Mông Lung, là người đầu tiên lên tiếng. Trên Tiểu Hồng Thư, anh viết: tại sao minh bạch lại khó đến vậy? Tại sao không có ai trong số những người ở hiện trường lên tiếng, dù chỉ một chút, cho dù điều đó có thể trở thành bằng chứng trước tòa? Tại sao tất cả chỉ là xóa, xóa và xóa? Thật buồn. Một cặp mắt, một camera giám sát cũng không có sao. Tại sao mọi người lại lạnh lùng như vậy?
Tôi mong cuộc điều tra sẽ công bằng. Nhân gian này cần nhiều ánh sáng hơn. Ngoài kia lại mưa rồi, và cũng thật mông lung. Bài đăng này nhanh chóng biến mất khỏi Tiểu Hồng Thư, để lại sự lo lắng của cư dân mạng dành cho Trần Hiểu Đông. Tín hiệu đáng mừng là tài khoản Weibo của anh ấy vẫn còn trong trạng thái hoạt động vào tối ngày 14 tháng 9. Phát súng thứ hai, nhà văn Lỗ Ban. Ông liên tục đăng 3 bài trên Weibo, nhưng tất cả bị xóa hoặc ẩn. Trong cơn phẫn nộ, ông viết: Họ đã xóa 3 bài đăng trên Weibo của tôi liên tiếp. Tôi tức điên lên. Tôi phải nói rằng, ngay cả biên kịch tệ nhất thế giới cũng không thể nghĩ ra nguyên nhân cái chết như vậy. Với bao nhiêu nghi ngờ như vậy, các người muốn chúng tôi tin rằng đó là một cú nhảy. Làm sao các người có thể thuyết phục chúng tôi được? Ông liệt kê 14 câu hỏi khiến ai đọc cũng rùng mình. 1. Một người trẻ, đẹp, sự nghiệp đang lên, sao lại đột ngột nhảy lầu? 2. Sao lại chọn nhảy từ nhà bạn, chứ không phải nơi khác? 3. Sao lại chọn tầng 5, độ cao chưa chắc chết? 4. Vì sao đầu chúi xuống đất, giống bị ném hơn là tự nhảy? 5. Vì sao hôm đó camera giám sát lại mất điện? 6. Vì sao hôm sau vẫn còn lịch biểu diễn? 7. Vì sao trước đó chưa từng có lời nào muốn tự tử? 8. Vì sao cửa sổ có vết cào, lưới sắt bị cắt? 9. Vì sao không để lại thư cho mẹ? 10. Vì sao túi quần có 2 chiếc Rolex của bạn? 11. Vì sao điện thoại không bị kiểm tra? 12. Vì sao nhóm bạn uống rượu cùng không bị thẩm vấn? 13. Vì sao chỉ 12 giờ đã kết luận tự tử? 14. Vì sao từ khóa hot search biến mất nhanh đến vậy? Mỗi câu hỏi như một nhát dao, đâm thẳng vào sự thật bị che giấu. Lỗ Ban còn mỉa mai. 3 bài đăng Weibo này không phải ai cũng thấy sao? Kỳ lạ thật, chỉ có mình tôi thấy thôi. Bị xóa 3 lần rồi, tôi sợ phát khiếp, chỉ dám đăng ảnh của Vu Mông Lung. Tôi đề nghị Baidu xóa hết ảnh của Vu Mông Lung đi, để chúng ta không còn gì để đăng. Thực ra Weibo cũng tốt với tôi lắm. Nó ẩn hết mọi thứ khỏi mọi người, chỉ trừ tôi, cho tôi quyền riêng tư. Buồn cười nhất là bài đăng thứ 4. Nó hiện hơn trăm bình luận, nhưng khi tôi nhấp vào thì chỉ thấy 2 bình luận. Chẳng lẽ Weibo có sức mạnh đặc biệt gì đó sao? Nhà văn Lỗ Ban còn nhấn mạnh thêm. Sau khi tôi đăng 3 bài viết liên tiếp trên Weibo, bài viết cuối cùng, vốn bị kiểm duyệt trong 3 bài xóa trước đó, đã hiện ra, nhưng không thể chia sẻ được. Vậy nên, lên tiếng vẫn có tác dụng, bạn không thấy sao? Nếu bạn không lên tiếng, mọi người sẽ coi bạn như một kẻ ngốc, như một con cừu non. Quyền lợi là do bạn giành được, chứ không phải do bạn ban tặng. Nguyên nhân cái chết của Vu Mông Lung cũng cần phải được làm rõ thông qua thẩm vấn, sẽ không ai tự nguyện nói cho bạn biết cả. Ông thẳng thắn nghi ngờ, tất cả các dấu vết đều cho thấy đây rất có thể là một vụ giết người. Đồng thời ông cũng thừa nhận, nếu thực sự liên quan đến những nhân vật có thế lực lớn, ông sẽ chọn xóa bài viết hoặc hủy tài khoản để tự bảo vệ bản thân. Tức là chính Lỗ Ban đã nói rõ, nếu một ngày nào đó ông biến mất trên Weibo, xóa sạch bài hoặc đóng tài khoản, thì đó không phải là hành động tùy hứng, mà là tín hiệu ông bị đe dọa, buộc phải tự bảo vệ mình. Điều này càng cho thấy bầu không khí bất an xoay quanh cái chết của Vu Mông Lung. Chỉ cần một tiếng nói khác thường, cũng phải chuẩn bị cho tình huống bị bịt miệng. Blogger, người đưa tin đầu tiên về sự ra đi của Vu Mông Lung, cũng đã xóa bài và bị cấm ngôn. Các tìm kiếm nóng biến mất, các bài viết về thuyết âm mưu đồng loạt bị xóa hoặc ẩn. Điều này cho thấy rõ mức độ nguy hiểm mà những người lên tiếng phải đối mặt trong câu chuyện của Vu Mông Lung. Phát súng thứ 3, thầy Tôn Đức Vinh. Người từng dẫn dắt Vu Mông Lung vào giới giải trí, sau mấy ngày im lặng, cuối cùng cũng lên tiếng. Ông viết: sự việc liên quan đến Vu Mông Lung là điều mà tôi, với tư cách là người thầy khai sáng cho em ấy, hoàn toàn không thể chấp nhận được. Tôi không còn cảm thấy an toàn hay yên tâm nữa. Trong đám bụi mờ mịt, tôi phát hiện ra hàng nghìn liên kết gần đây, không biết đâu là đúng, đâu là sai. Liên quan đến Vu Mông Lung và nghĩa thầy trò, tôi thật sự rất đau lòng, mọi thứ đã kết thúc. Ông nhấn mạnh,
Hiện tại, điều quan trọng nhất là làm rõ Vu Mông Lung đã chịu bao nhiêu ấm ức và áp lực. Tôi nhất định sẽ tham gia vào quá trình điều tra. Vu Mông Lung phải được rời đi trong tôn nghiêm và phải xóa bỏ những quy tắc phi lý trong giới nghệ thuật. Gửi đến các fan của Vu Mông Lung, chúng ta nhất định phải đoàn kết, truy tìm sự thật để ánh sáng và hào quang của Vu Mông Lung mãi mãi lưu lại trong trái tim mọi người. Dư luận phẫn nộ. Trong vòng chưa đầy một ngày, tất cả các tìm kiếm nóng về Vu Mông Lung bị xóa khỏi Weibo. Blogger đăng tin đầu tiên về cái chết cũng xóa bài. Nhiều người chia sẻ thuyết âm mưu liền bị cấm ngôn. Nhưng bên ngoài bức tường im lặng ấy là hàng ngàn lời tiếc thương. Từ Trung Quốc đến quốc tế, từ fan lâu năm đến những người vốn không theo dõi anh, tất cả đều bàng hoàng. Họ nhắc đến hình ảnh một Vu Mông Lung khiêm nhường, yêu thương mẹ, gắn bó với hai chú chó. Một người hiền lành, không tranh cãi, không phô trương. Vu Mông Lung đã ra đi, nhưng điều mà công chúng không thể chấp nhận chính là sự ra đi ấy bị vội vã khép lại bằng hai chữ tự tử. Những phát súng của Trần Hiểu Đông, Lỗ Ban và Tôn Đức Vinh dù nhanh chóng bị bịt lại, vẫn vang vọng như tiếng chuông cảnh tỉnh. Sự thật, nếu không được làm sáng tỏ, sẽ tiếp tục dằn vặt công chúng và những người yêu thương anh. Bởi ánh sáng không bao giờ đến từ im lặng. Và Vu Mông Lung xứng đáng được rời đi trong sự thật và tôn nghiêm. Và đó mới chỉ là những tiếng nói từ dư luận. Trong video tiếp theo, chúng tôi sẽ đưa đến bạn toàn văn lời chia sẻ của anh họ Vu Mông Lung, người trực tiếp cùng gia đình đối diện sự thật đau đớn khi tai nạn xảy ra. Hãy theo dõi trên kênh, chúng tôi đã mở riêng một phần nội dung dành cho Vu Mông Lung và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức liên quan cho tới khi sự việc được sáng tỏ.